Xin chào mọi người, mình vừa sử dụng máy hàn laser 1000W hàn thử trên phôi hàn inox dày 1,5 ly. Như các bạn thấy, hàn laser khá là đơn giản, cho ra mối hàn phẳng, sáng, gần như chúng ta sẽ không cần phải gia công lại mối hàn nữa. Máy sử dụng màn hình cảm ứng, có sẵn ngôn ngữ tiếng Việt và tiếng Anh rất dễ điều chỉnh, có 6 chế độ hàn tia laser cho ra các biên dạng hàn khác nhau. Máy hàn laser sử dụng nguồn Raycus có thương hiệu nổi tiếng với độ bền và tính ổn định cao. Khi mua máy hàn laser, quý khách sẽ được tặng kèm một bộ bếp hàn và nối bếp. Các bếp hàn sẽ có hình dạng khác nhau để phù hợp cho các mối hàn khác nhau. Tặng kèm thêm 5 thấu kính laser. Kèm thêm một kính hàn. Để biết thêm thông tin chi tiết về sản phẩm, quý khách vui lòng để lại số điện thoại hoặc gọi ngay tới số hotline trên góc màn hình để được tư vấn thêm.